Xem phim thì thấy Mỹ là một nước rất là giàu nhưng mà nhiều người lại toàn ăn bằng bát đĩa giấy. Trong khi ở nhiều nước châu Á, kể cả những gia đình bình thường, người ta vẫn dùng đến bát sứ, đĩa sứ, rồi là ly thủy tinh rất tử tế. Thì những cái gia đình trung lưu cho đến những cái bữa tiệc cuối tuần, đĩa giấy lại xuất hiện rất nhiều. Nhiều người nước ngoài nhìn cảnh đó thường nghĩ rằng người Mỹ rất là lười rửa bát. Một số thì cho rằng đây là cách sống quá lãng phí. Nhưng phía sau câu chuyện này là gì? Một trong những lý do khiến nhiều người nước ngoài ngạc nhiên khi tới Mỹ là sự xuất hiện rất thường xuyên của đĩa giấy. Theo các khảo sát tiêu dùng được thực hiện tại nước Mỹ, khoảng 220 triệu người Mỹ từng sử dụng đĩa và cốc dùng một lần trong năm, tương đương khoảng 2/3 dân số của cả đất nước. Điều đó không có nghĩa là người Mỹ ngày nào cũng ăn bằng đĩa giấy, nhưng nó cho thấy đây là một thói quen phổ biến hơn rất nhiều so với ở châu Á và châu Âu. Đằng sau chiếc đĩa giấy cũng là cả một ngành công nghiệp khổng lồ. Riêng thị trường đồ dùng ăn uống dùng một lần tại Mỹ hiện nay có giá khoảng 7,5 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, tương đương gần 200.000 tỷ đồng Việt Nam. Các siêu thị Mỹ bán đĩa giấy với số lượng cực lớn. Có những gói từ 100 đến 200 chiếc, giá mỗi chiếc chỉ khoảng vài cent, tức từ hơn 1.000 đến 2.000 đồng Việt Nam. Với nhiều gia đình Mỹ, số tiền đó là quá nhỏ so với thời gian họ tiết kiệm được khi không phải rửa bát. Văn hóa tiệc tùng cũng góp phần khiến đĩa giấy trở nên phổ biến. Vào các dịp như là Quốc khánh Mỹ mùng 4 tháng 7, Super Bowl hay là các buổi BBQ cuối tuần, một gia đình có thể mời từ vài chục tới hàng chục khách tới nhà. Nếu dùng đĩa sứ, chủ nhà sẽ phải chuẩn bị và rửa hàng trăm món đồ sau bữa tiệc. Trong khi đó đĩa giấy giúp mọi thứ đơn giản hơn rất nhiều. Ăn xong, gom lại, bỏ vào túi rác và thế là xong. Nói một cách vui vẻ, người Mỹ không dùng đĩa giấy vì họ không đủ tiền mua đĩa sứ, mà ngược lại vì họ đủ giàu để dùng xong rồi vứt đi. Đối với nhiều người Mỹ, thứ quý giá nhất không phải là chiếc đĩa mà là thời gian. Nếu một chiếc đĩa giấy có giá vài cent có thể giúp họ tiết kiệm được 15 hay 20 phút mỗi ngày, họ sẵn sàng trả khoản tiền đó. Và đó cũng là lý do vì sao một chiếc đĩa giấy nhỏ bé lại trở thành một phần rất đặc trưng trong đời sống thường ngày của nước Mỹ. Trước tiên thì cần phải nói rõ, người Mỹ không phải ai cũng ăn bằng đĩa giấy. Có một hiểu lầm rất phổ biến trên thế giới rằng người Mỹ ngày nào cũng ăn bằng đĩa giấy. Thực tế không hoàn toàn như vậy. Nếu bước vào phần lớn các căn nhà ở Mỹ, bạn vẫn sẽ thấy những chiếc tủ đầy bát đĩa sứ, cốc thủy tinh hoặc dao dĩa bằng kim loại, giống như bất kỳ gia đình nào ở Việt Nam hay châu Âu. Trong những dịp quan trọng, ví dụ như là Giáng sinh, lễ tạ ơn, sinh nhật, lễ cưới hoặc các buổi tối trang trọng, họ vẫn bày biện bàn ăn rất đẹp. Nhiều gia đình còn có những bộ bát đĩa chỉ mang ra vài lần trong năm. Thậm chí một số gia đình còn truyền lại những bộ đồ ăn như thế này từ thế hệ ông bà sang thế hệ con cháu. Điều đặc biệt nằm ở những bữa ăn thông thường. Đó có thể là bữa tối sau giờ làm việc, một bữa ăn nhanh trước khi đón con, một buổi xem bóng bầu dục, xem thể thao vào cuối tuần, một buổi tụ tập ở ngoài sân sau. Trong những cái tình huống như vậy thì đĩa giấy xuất hiện rất nhiều. Không phải vì người Mỹ không có đĩa sứ, họ có chứ, nhưng họ chọn đĩa giấy vì phù hợp với cách sống của họ. Nếu phải tìm ra một lý do quan trọng nhất thì đó chính là thời gian. Người Mỹ lớn lên trong một nền văn hóa luôn nhấn mạnh rằng thời gian là tài sản. Ngay từ khi còn nhỏ, họ đã nghe câu nói nổi tiếng Time is money, thời gian là tiền bạc. Câu nói này ảnh hưởng rất lớn đến tính cách của người Mỹ và cách người Mỹ tổ chức cuộc sống của mình. Một người Mỹ trung bình thường phải làm việc khoảng 40 giờ mỗi tuần, nhiều người làm nhiều hơn vậy. Không ít người phải lái xe hàng chục cây số mỗi ngày để đi làm. Có những người mất đến 1-2 giờ đồng hồ chỉ để di chuyển giữa nhà và công ty. Sau một ngày dài như vậy, điều họ muốn nhất khi về nhà đó là được nghỉ. Họ muốn dành thời gian cho gia đình, xem một bộ phim, đọc sách, tập thể dục hoặc đơn giản là nghỉ chẳng làm gì cả. Họ không muốn đứng trước bồn rửa bát thêm nửa tiếng. Đối với họ, một chồng bát đĩa bẩn không chỉ là việc nhà, nó chính là thời gian bị mất đi. Nếu một chiếc đĩa giấy có thể giúp họ tiết kiệm 20 phút mỗi ngày thì nhiều người sẵn sàng bỏ thêm vài đô để đổi lấy điều này. Và đĩa giấy chính là sản phẩm của một nước Mỹ giàu có. Một điều thú vị là đĩa giấy chỉ thực sự phát triển mạnh khi nước Mỹ trở nên giàu có. Sau Thế chiến thứ hai, kinh tế Mỹ đã bùng nổ mạnh mẽ. Thu nhập của người dân tăng lên nhanh chóng. Các nhà máy sản xuất hàng tiêu dùng mọc lên khắp nơi. Những công ty bắt đầu quảng bá một lối sống hoàn toàn mới. Đó là lối sống tiện lợi. Trong các quảng cáo những năm 1950, 1960, các bà nội trợ được giới thiệu vô số sản phẩm giúp giảm việc nhà. Nào là máy giặt tự động, máy sấy quần áo, máy hút bụi, máy rửa bát và cả đĩa giấy. Thông điệp của các công ty thì cũng rất là rõ ràng. Tại sao phải mất thời gian rửa khi bạn có thể dùng một lần rồi bỏ đi? Bây giờ thì quan điểm này rất bình thường, nhưng ngày xưa đúng là một cuộc cách mạng. Lần đầu tiên trong lịch sử, hàng triệu người có đủ tiền để mua những thứ được thiết kế chỉ để sử dụng một lần. Vì thế đĩa giấy không phải là biểu tượng của nghèo khó, trái lại, nó từng là biểu tượng của sự sung túc.
Có một lý do khác cũng rất quan trọng nhưng ít người để ý để cho đĩa giấy được sử dụng nhiều, đó là văn hóa tiệc tùng của nước Mỹ. Người Mỹ thì cực kỳ thích tổ chức các buổi tụ tập đông người. Ở Mỹ, sân sau của ngôi nhà đóng vai trò rất đặc biệt. Đây là nơi diễn ra các buổi BBQ nổi tiếng. Chỉ cần cuối tuần đẹp trời, hàng xóm, bạn bè, người thân kéo đến rất đông. Một buổi tiệc bình thường có thể có vài chục người tham gia. Bây giờ mà ví dụ như chúng ta cũng vậy, mời mọi người đến ăn, ngại nhất là rửa bát, hoặc nhà có cỗ ngại nhất là rửa bát. Dùng bát đĩa sứ mà phục vụ bằng đấy con người thì quả thật là ác mộng. Sau khi ăn xong sẽ có cả một ngọn núi bát đĩa đang chờ xử lý. Nhưng nếu dùng bát đĩa giấy thì sao? Mọi thứ đơn giản hơn rất nhiều. Ăn xong, thu gom, bỏ vào túi rác, xong. Chính vì vậy mà trong các dịp như là Quốc khánh Mỹ ngày 4 tháng 7 hay các buổi dã ngoại, đĩa giấy gần như thống trị hoàn toàn. Thế thì nói đến đây có một câu hỏi được đặt ra, đó là có phải người Mỹ lười rửa bát hay không? Đây là một câu hỏi gây tranh cãi rất nhiều, bởi vì nhiều người sẽ trả lời là có, họ dùng bát đĩa giấy chứng tỏ họ lười rửa bát. Nhưng với người Mỹ thì họ nghĩ khác. Người Mỹ thực ra tự làm rất nhiều việc mà các nước khác thường thuê người làm. Ví dụ tự cắt cỏ, tự sửa nhà, tự dọn tuốt chiếc cửa, tự sơn tường, tự lắp ráp đồ nội thất, tự lái xe đi khắp nơi. Chi phí thuê nhân công ở Mỹ rất cao, vì thế nhiều người phải tự làm đủ thứ việc. Trong hoàn cảnh đó, việc dùng đĩa giấy không hẳn xuất phát từ lười biếng. Nó giống như việc quản lý thời gian một cách hiệu quả. Họ chọn tiết kiệm sức lực ở những việc không quan trọng để dành công dành sức cho những việc khác. Tuy nhiên, không phải ai cũng thích điều này. Trong nhiều năm, ngày càng có nhiều người Mỹ phản đối việc sử dụng quá nhiều đồ dùng một lần. Nguyên nhân thì rất dễ hiểu. Mỗi năm nước Mỹ tạo ra hàng triệu tấn rác thải sinh hoạt. Một phần đến từ các sản phẩm dùng một lần, ví dụ như là đĩa giấy, dao giấy hay là mọi thứ khác dùng bằng giấy. Điều đó cho thấy ngay cả ở Mỹ, cuộc tranh luận giữa tiện lợi và bảo vệ môi trường vẫn chưa bao giờ kết thúc. Như vậy thì chiếc đĩa giấy nói về điều gì của nước Mỹ? Bình thường chúng ta nhìn thấy đĩa giấy chỉ là một món đồ rất nhỏ, nhưng nó phản ánh khá rõ tinh thần của xã hội Mỹ. Đó là một đất nước luôn tìm cách làm mọi thứ nhanh hơn, một xã hội nơi thời gian được coi là tài sản quý giá. Đó là nơi người ta sẵn sàng trả tiền để giảm bớt những công việc lặp đi lặp lại. Chiếc đĩa giấy tồn tại không phải vì người Mỹ ghét đĩa sứ, nó tồn tại vì nó phù hợp với lối sống mà cả xã hội Mỹ đã xây dựng suốt nhiều thập kỷ. Và có lẽ đó mới là điều thú vị nhất. Khi nhìn thấy một người Mỹ ăn tối bằng đĩa giấy, chúng ta đang không chỉ nhìn vào một chiếc đĩa, chúng ta đang nhìn thấy cả một nền văn hóa phía sau nó. Một nền văn hóa nơi sự tiện lợi, tốc độ và hiệu quả được đặt lên hàng đầu. Đó cũng là lý do vì sao một vận dụng tưởng chừng đơn giản lại có thể trở thành một phần rất quen thuộc trong cuộc sống thường ngày của hàng triệu, thậm chí là hàng chục triệu, rồi cả trăm triệu người dân nước Mỹ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.